Ông chủ, lấy tôi 2 ly mì cay. Tận 2 ly. Đúng rồi, nhanh nhé. Có ngay, mì cay của bạn. Cảm ơn. Đậm đà vị cay. Ăn quá dữ. Ngon ngon nhức nách. Dọn giúp tôi với. Em tới lâu chưa? Mới tới thôi ạ. Muốn ăn gì để anh gọi? Gì cũng được. Lấy 2 ly mì cay. Chờ chút, mì của hai bạn. Ăn xong rồi. Không thích à? Em đang giảm cân, tiết kiệm nữa chứ. Em là cô gái tốt. Hảo cô gái tốt.